Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 giải cái đề thi tuyển sinh vào lớp 10 Trung học phổ thông năm học 2025-2026, đề chính thức của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Trước khi vào hướng dẫn các em giải đề này, các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta bắt đầu vào việc hướng dẫn giải cái đề này. Ta vào bài 1, 1,5 điểm. Cho hàm số y bằng x bình trên 2 có đồ thị là P. Câu hỏi A là vẽ đồ thị hàm số P trên hệ trục tọa độ. Câu hỏi B là tìm tọa độ các điểm thuộc P có tung độ bằng 18. Câu A ta vẽ P trên hệ trục tọa độ OXY. Để vẽ đồ thị hàm số y bằng x bình trên 2 thì bước 1 là chúng ta lập bảng giá trị. Vì hàm số cho y bằng x bình trên 2 cho nên chúng ta chọn những cái giá trị của x sao cho nó chia cho 2 để chúng ta dễ làm việc. Ta chọn 5 giá trị là -4, -2, 0, 2, 4. Tại x bằng 0 thì y bằng 0. Tại x bằng 2 thì 2 bình là 4, rút gọn với 2 còn 2. Tại x bằng 4, 4 bình là 16, rút gọn với 2 còn 8. Tương tự như vậy, ứng với x bằng 2 thì y bằng 2, do đó x bằng -2, y cũng bằng 2. Ứng với x bằng 4, y bằng 8 thì x bằng -4, y cũng bằng 8. Ta sang ý thứ hai của phần vẽ đồ thị là thực hiện vẽ đồ thị. Ta vẽ hệ tọa độ OXY. Ta xác định các điểm mà đồ thị hàm số đi qua trên hệ tọa độ OXY. Thứ nhất là điểm O có tọa độ 00. Thứ hai là điểm có tọa độ 22. Thứ ba là điểm có tọa độ 48. Thứ tư nó có tọa độ -22. Điểm thứ 5 có tọa độ -48. Tiếp theo ta vẽ đồ thị đi qua 5 điểm mà chúng ta vừa xác định được. Đây chính là đồ thị hàm số y bằng x bình trên 2. Sau khi vẽ xong đồ thị thì chúng ta nêu nhận xét về cái đồ thị này. Nhận xét thứ nhất là đồ thị hàm số y bằng x bình trên 2 là parabol, có đỉnh là điểm O tọa độ 00. Ý thứ hai là có trục đối xứng là OY. Ý thứ ba là nằm trên trục hoành OX vì hệ số A bằng 1/2 lớn hơn 0. Câu B là tìm tọa độ các điểm thuộc P có tung độ bằng 18. Thì lúc này ta sẽ suy ra được là y bằng 18. Thay vào hàm số y bằng x bình trên 2 thì được y là 18 thì bằng x bình trên 2. Đây ta suy ra x bình bằng 18 nhân 2 là 36. Đó ta suy ra x bằng cộng -6. Với một giá trị của y bằng 18 chúng ta tìm được hai giá trị của x là -6 và -6. Vậy tọa độ các điểm thuộc P có tung độ bằng 18 là điểm thứ nhất ta chọn là -6, 18. Tức là hoành độ bằng -6 thì tung độ là 18. Và điểm thứ hai có hoành độ là 6, tung độ là 18. Hai điểm tìm được đối xứng nhau qua trục tung OY. Bài 2, 1 điểm. Cho phương trình 2x bình trừ 7x cộng 4 bằng 0. Câu A là chứng minh rằng phương trình trên có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Câu B là không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức A bằng x1 thừa số với 3x2 cộng x1 rồi cộng với x2 bình phương. Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Để giải câu A, ta thấy phương trình 2x bình trừ 7x cộng 4 bằng 0 có hệ số A bằng 2, hệ số B bằng -7, hệ số C bằng 4. Delta bằng B bình phương trừ 4AC bằng -7 bình phương trừ đi 4 nhân với A là 2 nhân với C là 4. Thì nó bằng là 49 trừ đi 32. Thì kết quả bằng 17 là số dương. Vì delta lớn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt, một nghiệm là x1, một nghiệm là x2. Ta sang câu B là không giải phương trình, hãy tính giá trị biểu thức A bằng x1 thừa số với 3x2 cộng x1 rồi cộng với x2 bình phương. Từ phương trình 2x bình trừ 7x cộng 4 bằng 0 có hai nghiệm x1, x2 thì theo hệ thức VS ta có x1 cộng với x2 bằng trừ B trên A. B là -7, vậy trừ B chính là 7 chia cho A là 2. Và x1 nhân x2 bằng C trên A. C là 4, A là 2, như vậy 4/2 là bằng 2. Từ đây chúng ta đi tính giá trị của biểu thức A. Biểu thức A bằng x1 nhân với 3x2 cộng với x1 rồi cộng với x2 bình phương thì thành 3x1 x2. x1 nhân với x1 là bằng cộng với x1 bình phương rồi cộng với x2 bình phương. Ta thấy 3x1 x2 cộng x1 bình cộng x2 bình thì chúng ta tách ra như sau. Đó là x1 bình phương cộng với 2x1 x2 cộng với x2 bình phương để phục hồi một cái hằng đẳng thức.
3x 1x2 chúng ta mới lấy 2x 1x2 như vậy, còn một lần x1 x2. Như vậy nó bằng x1 cộng với x2 tất cả bình phương rồi cộng với x1 x2. Lúc này chúng ta thay cái giá trị ở trên vừa tìm được. Như vậy nó sẽ bằng 7/2 bình phương cộng x1 x2 thì chúng ta tính ở trên bằng 2. 7/2 bình phương thì nó là 49/4. 2 thì chúng ta đổi thành phân số với mẫu là 4 thì là tử là 8. 49 cộng 8 thì bằng 57/4. Vậy giá trị của A bằng 57/4. Ta sang bài 3, 1,5 điểm. Biểu đồ tròn cho biết tỷ lệ về số lượng các loại bảo hiểm đã bán được trong tháng 4 năm 2025 của một công ty. Biết rằng trong tháng này công ty đã bán được 300 gói bảo hiểm các loại cho 300 khách hàng khác nhau. Câu hỏi A là tính số lượng cụ thể của mỗi loại bảo hiểm mà công ty đã bán được trong tháng 4 năm 2025. Câu hỏi B, bộ phận chăm sóc khách hàng chọn ngẫu nhiên một khách hàng đã mua bảo hiểm của công ty trong tháng 4 năm 2025. Để khảo sát, tính xác suất của biến cố, khách hàng được chọn không mua loại bảo hiểm B. Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Với câu A, đề bài yêu cầu tính số lượng cụ thể của mỗi loại bảo hiểm mà công ty đã bán được trong tháng 4 năm 2025. Nhìn trên biểu đồ thì chúng ta thấy là loại bảo hiểm A 25%, bảo hiểm B 15%, bảo hiểm C 33% và bảo hiểm D là 27% của tổng số là 300 khách hàng. Do đó chúng ta sẽ làm như sau. Thứ nhất là số lượng của loại bảo hiểm A là nó là 25% của 300, tức là 25% nhân với 300 thì được 75. Đơn vị của nó là gói bảo hiểm. Cũng tương tự như vậy chúng ta tính số lượng của loại bảo hiểm B, C và D. Số lượng của loại bảo hiểm B là 15% nhân 300 thì chúng ta chỉ cần nhẩm lấy 15 nhân 3 thì nó là 45. Số lượng của loại bảo hiểm C là nó là 33% đem nhân với 300 thì chính là 33 nhân với 3 nó bằng 99 gói. Số lượng của loại bảo hiểm D là 27%, như vậy là 27% đem nhân với 300 tức là 27 nhân với 3 thì kết quả nó là 81 gói. B là bộ phận chăm sóc khách hàng chọn ngẫu nhiên một khách hàng đã mua bảo hiểm của công ty trong tháng 4 năm 2025 để khảo sát. Tính xác suất của biến cố, khách hàng được chọn không mua loại bảo hiểm B. Theo đề bài chúng ta thấy số các kết quả có thể xảy ra là N của omega thì nó bằng 300. Vì khách hàng được chọn không mua loại bảo hiểm B cho nên số kết quả thuận lợi của biến cố là cái loại bảo hiểm A là 75 gói, loại bảo hiểm B chúng ta không chọn vào đây, loại bảo hiểm C là 99 gói cộng với loại bảo hiểm D là 81 gói, tổng cộng nó ra 255. Vậy xác suất của biến cố cần tìm là 255 chia cho 300. Chúng ta rút gọn phân số này thì được 17/20. Tiếp theo ta sang bài tập số 4. 1 điểm. Một khu vườn hình chữ nhật có chiều dài 2x mét, chiều rộng là x mét. Điều kiện là x lớn hơn 4. Bác 3 làm một nối đi quanh khu vườn rộng 2 mét như hình vẽ. Phần đất còn lại là phần in đậm dùng để trồng hoa. Câu A là viết biểu thức theo x, biểu diễn diện tích phần đất dùng để trồng hoa và thu gọn biểu thức đó. Câu B là giả sử diện tích phần đất trồng hoa là 4.800 m², tính chiều dài và chiều rộng của khu vườn. Chúng ta đi giải bài toán này. Để viết biểu thức tính diện tích phần đất còn lại thì chúng ta phải xác định xem cái miếng đất còn lại để trồng hoa nó là hình gì và công thức tính diện tích như thế nào. Câu A thì thứ nhất là phần đất còn lại là hình chữ nhật, có chiều dài ban đầu là 2x mét. Bây giờ mỗi đầu bị cắt đi 2 mét, do đó nó còn là 2x trừ đi 2 nhân 2 bằng 2x trừ đi 4, đơn vị là mét. Và chiều rộng còn lại là chiều rộng ban đầu đang là x mét. Bây giờ mỗi đầu trừ đi 2 mét. Như vậy là trừ 2 nhân với 2 thì nó sẽ bằng x trừ 4, đơn vị là mét. Do đó diện tích đất trồng hoa là nó là hình chữ nhật thì ta lấy chiều dài nhân chiều rộng, tức là 2x trừ đi 4 thừa số với x trừ đi 4.
nhân 2 đa thức. 2x nhân x là 2x bình. 2x nhân trừ 4 là trừ 8x. Trừ 4 nhân x là trừ 4x. Trừ 4 nhân trừ 4 là cộng 16. Như vậy kết quả bằng 2x bình trừ 8x trừ 4x là trừ 12x cộng với 16. Đơn vị là mét vuông. Theo ta sang phần B. Giả sử diện tích phần đất trồng hoa là 4.800 mét vuông, tính chiều dài và chiều rộng của khu vườn. Vì diện tích đất trồng hoa là 4.800 mét vuông thì ta có phương trình là 2x bình trừ 12x cộng 16 bằng 4.800. Ta thực hiện chuyển vế 4.800 sang vế trái là thu gọn. Thì lúc này ta có được phương trình là 2x bình trừ 12x cộng 16 trừ 4.800 thì nó còn lại là 4.784. Ta thực hiện chia cả hai vế của phương trình cho 2 thì ta được phương trình là x bình trừ đi 6x trừ 2.392 bằng 0. Đây là phương trình bậc 2. Có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng âm 6, cho nên hệ số B phẩy bằng âm 3. Hệ số C bằng trừ 2.392. Tính delta phẩy bằng B phẩy bình trừ đi AC bằng B phẩy là âm 3 bình phương trừ đi AC. A là 1, C là âm 2.392 bằng 9 cộng với 2.392 thì kết quả bằng 2.401 lớn hơn 0. Ta tính căn bậc 2 của delta phẩy và căn của 2.401 nó bằng 49. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên a. B phẩy là trừ 3, vậy trừ b phẩy là 3. Cộng căn delta phẩy là 49. Chia cho a là bằng 1. 49 cộng 3 thì bằng 52. Phần 1 là 52. Thì x1 số này thỏa điều kiện của đề bài đã cho nên là chọn. Còn x2 bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên a bằng 3 trừ đi 49 trên 1 thì bằng âm 46. So với điều kiện đề bài đưa ra thì chúng ta loại. Vậy chiều rộng khu vườn là 52 m. Suy ra chiều dài khu vườn chính là 2x. Vậy là 2 nhân với 52 bằng 104 m. Ta sang bài 5, 1 điểm. Một hộp đựng bóng tennis có dạng hình trụ, chứa vừa khít 4 quả bóng tennis có dạng hình cầu như hình 1. Biết diện tích bề mặt của mỗi quả bóng tennis là 132,67 cm vuông. Câu hỏi A. Tính bán kính của mỗi quả bóng tennis. Câu hỏi B. Nhà sản xuất thường sử dụng các thùng giấy hình hộp chữ nhật có nắp để chứa 12 hộp tennis, sao cho các hộp tennis được xếp vừa khít trong thùng giấy như hình 2. Hỏi cần tối thiểu bao nhiêu mét vuông giấy để thiết kế một thùng như trên. Giả sử các mép nối không đáng kể. Các kết quả được làm tròn đến hàng phần trăm. Hình 1 xếp 4 quả bóng tennis. Hình 2 xếp một thùng đựng bóng tennis. Trong hình 2, đáy chiều dài 4, chiều rộng 3. Còn chiều cao là 4 quả bóng. Cho biết diện tích bề mặt của hình cầu. Có công thức là S bằng 4 pi R bình với R là bán kính của hình cầu. Còn diện tích toàn phần hình hộp chữ nhật là S toàn phần bằng 2 lần tổng của AB cộng BC cộng CA với ABC lần lượt là chiều dài, chiều rộng và chiều cao của hình hộp chữ nhật. Ta đi vào giải bài toán này như sau. Trong đề bài cho biết diện tích bề mặt của mỗi quả bóng là 132,67 cm vuông. Yêu cầu tính bán kính của mỗi quả bóng. Như vậy chúng ta dựa vào công thức diện tích S bằng 4 pi R bình. Ta suy ra R bằng căn bậc 2 số học của S trên 4 pi. Ta thay số vào. Tích S là 132,67 trên 4 pi. Ta sử dụng máy tính cầm tay thực hiện phép tính thì nó xấp xỉ bằng 3,25. Đơn vị của nó là cm. Ta giải thích ở R là bán kính của cái hình cầu nó phải lớn hơn 0. Vậy bán kính của mỗi quả bóng tennis xấp xỉ bằng 3,25 cm. Câu B là hỏi cần tối thiểu bao nhiêu mét vuông giấy để thiết kế một thùng như trên, tức là như trong hình vẽ. Với giả sử các mép nối không đáng kể, chúng ta điền ký hiệu ABC
theo yêu cầu của bài vào hình hộp chữ nhật. A là chiều dài đáy, B là chiều rộng đáy và C là chiều cao của hình hộp. Để tính diện tích toàn phần của hình hộp, chúng ta cần phải biết A, B và C. Nhìn hình 1 và hình 2 thì ta thấy rằng chiều dài đáy là A, chiều cao hình hộp là C. Có độ dài của nó bằng nhau, cùng là 4 quả bóng tennis. Ta có độ dài đáy và chiều cao của hình hộp chữ nhật là nó là 4 quả bóng tennis, mỗi quả thì lấy độ dài của nó bằng đường kính là 4 nhân với đường kính của nó là 2R. Ta thay số thì nó xấp xỉ bằng 4 nhân với 2 nhân 3,25. Thực hiện phép tính thì được kết quả là 26, đơn vị là cm. Tiếp theo ta tính chiều rộng của hình hộp chữ nhật là chiều rộng có 3 quả bóng tennis, do đó chiều rộng sẽ là 3 nhân với đường kính của nó là 2R, xấp xỉ bằng 3 nhân với 2 nhân với R là 3,25. Tính thì được 19,5 cm. Lúc này chúng ta tính được ABC rồi thì chúng ta sử dụng công thức tính diện tích toàn phần. Diện tích toàn phần cần tìm là S toàn phần bằng 2 nhân với AB cộng BC cộng CA. Ta thay số được 2 nhân với mở ngoặc là 26 nhân 19,5 cộng với 19,5 nhân 26 cộng 26 nhân 26. Thực hiện phép tính được 3.380 cm vuông. Đề bài hỏi chúng ta đơn vị là mét vuông và kết quả làm tròn đến hàng phần trăm. Do đó chúng ta làm tròn xấp xỉ bằng 0,34 mét vuông. Như vậy đáp số của phần B là xấp xỉ 0,34 mét vuông. Ta sang bài 6, 1 điểm. Từ vị trí A của một công viên có dạng hình vuông ABCD, cạnh là A km. Hai bạn Hòa và Bình bắt đầu chạy bộ cùng lúc với vận tốc không đổi dọc theo các cạnh của hình vuông và theo hai hướng khác nhau. Biết rằng hai bạn gặp nhau lần thứ nhất tại vị trí E cách A một khoảng bằng 1 km và gặp lại nhau lần thứ hai tại vị trí F cách A một khoảng 0,4 km. Như hình vẽ. Gọi XY km/h lần lượt là vận tốc của Hòa và Bình. Câu hỏi A. Chứng minh rằng x trên y bằng AB cộng BC cộng CE tất cả trên AD cộng DE. Câu B là tìm giá trị của A. Chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Chúng ta biết rằng bài toán chuyển động thì quãng đường bằng vận tốc nhân với thời gian. Từ đó ta suy ra thời gian t bằng quãng đường chia cho vận tốc. Từ đây chúng ta giải quyết bài toán như sau. Thời gian bạn Hòa chạy từ A đến E là ta lấy quãng đường chia vận tốc. Quãng đường là AB cộng BC cộng CE. Vận tốc là x, đơn vị là giờ. Như vậy thời gian bạn Bình chạy từ A đến E theo hướng ngược lại với hướng bạn Hòa chạy là quãng đường là AD cộng với DE. Vận tốc là y, đơn vị là giờ. Vì hai bạn cùng chạy và gặp nhau nên thời gian chạy bằng nhau. Do đó ta có AB cộng BC cộng CE trên x thì bằng AD cộng với DE trên y. Chúng ta biến đổi tỷ lệ thức này thì ta sẽ được là x trên y bằng AB cộng BC cộng CE trên AD cộng DE. Đây là điều phải chứng minh. Chúng ta sang phần B là tìm giá trị của A. Thì nhìn vào hình vẽ, chúng ta nhận thấy rằng cái tam giác ADE nó vuông tại D. Biết cạnh AD bằng A, cạnh AE là cạnh huyền bằng 1 km. Như vậy DE chúng ta phải tính được nó sẽ bằng bao nhiêu. Thì từ đó sử dụng định lý Pythagore, chúng ta sẽ giải quyết được bài toán này tìm A. Bạn Bình chạy 2 lần được 2 quãng đường dài như nhau nên ta có AD cộng với DE thì bằng EC cộng với CB cộng với BF. Thì ta được là đoạn AD bằng A, DE để nguyên. EC bằng A trừ DE cộng với BC là A cộng với BF. BF thì chính là cạnh AB trừ đi đoạn AF, chính là bằng A trừ đi 0,4. Chúng ta thực hiện chuyển vế. DE sang vế trái thì ta được DE cộng DE. Còn A chuyển sang vế phải thì ta được A cộng A rồi trừ đi A. Cuối cùng là trừ 0,4. Từ đây ta suy ra được 2 lần DE thì bằng 2A trừ 0,4. Chúng ta thực hiện chia cả hai vế cho 2 thì được DE bằng A trừ đi 0,2. Đơn vị là km. Tam giác ADE vuông tại D cho nên sử dụng định lý Pythagore ta có AD bình cộng DE bình thì bằng AE bình. Bây giờ chúng ta thay số vào. AD là A bình còn DE là A trừ 0,2 tất cả bình bằng AE bình chính là 1 bình. Ta thực hiện khai triển ở bên vế trái thì được A bình cộng với A bình trừ đi 2 nhân A nhân 0,2 cộng 0,2 bình bằng vế phải là 1.
Ta thực hiện thu gọn thì được là 2a bình trừ 0,4a cộng 0,04 trừ đi 1 bằng 0. Từ đây ta suy ra 2a bình trừ đi 0,4a trừ đi 0,96 bằng 0. Chia cả hai vế của phương trình cho 2 thì ta được a bình trừ đi 0,2a trừ đi 0,48 thì bằng 0. Chúng ta đi giải phương trình bậc 2 này. Ta tính delta phẩy bằng b phẩy bình trừ ac bằng trừ 0,1 bình trừ đi 1 nhân với trừ 0,48 bằng 0,01 cộng với 0,48 thì bằng 0,49, nó lớn hơn 0. Chúng ta tính căn delta phẩy bằng căn của 0,49 bằng 0,7. Vì delta phẩy lớn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. A1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên a, vậy bằng 0,1 cộng 0,7 trên 1 thì bằng 0,8. Thì giá trị này chúng ta chọn. Còn A2 bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên a thì nó bằng 0,1 trừ 0,7 trên 1 thì bằng trừ 0,6. Thì giá trị nền loại. Bởi vì a là độ dài cạnh của hình vuông. Vậy a bằng 0,8 km. Bài toán này chúng ta có thể làm cách 2 ở phần B. Tức là vừa rồi chúng ta làm là bạn Bình chạy 2 lần thì được quãng đường như vậy. Cũng tương tự như vậy chúng ta có thể tính theo cái quãng đường của bạn Hòa. Thì chúng ta cũng lập được phương trình và giải được bài toán tương tự như này. Và cùng ra đáp số. Vậy các em có thể tự giải bằng cách thứ hai nhé. Chúng ta sang bài 7, 3 điểm. Từ một điểm A nằm ngoài đường tròn tâm O bán kính R với OA bằng 2R. Kẻ hai tiếp tuyến AB, AC đến đường tròn. B và C là các tiếp điểm. Vẽ đường kính BD đường tròn O. Gọi E là giao điểm thứ hai của đường thẳng AD với đường tròn O. Đường thẳng BC và AO cắt nhau tại H. Câu hỏi A. Chứng minh rằng tam giác BED vuông và ABHE là tứ giác nội tiếp. Câu hỏi B. Chứng minh rằng OD bình bằng OH nhân OA và góc HDO bằng góc HBE. Câu C. Tính theo R, chu vi và diện tích của tam giác DHE. Ta đi vào giải bài toán này. Ta vẽ đường tròn tâm O bán kính R. Ta lấy điểm A ngoài đường tròn, sao cho OA bằng 2 lần bán kính, tức là bằng 2R. Từ A ta vẽ hai tiếp tuyến AB và AC với đường tròn. Từ O vẽ đường vuông góc với tiếp tuyến tại A. Tiếp tuyến thì vuông góc với bán kính tại tiếp điểm. Các tiếp điểm là B và C. Vẽ đường kính BD, AD cắt đường tròn O tại điểm thứ hai là điểm E. BC cắt AO tại điểm H. Câu A là ta chứng minh tam giác BED vuông và cái tứ giác ABHE nội tiếp. Nối BE thì ta có góc BED, nó là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là BD, do đó nó là góc vuông. Như vậy ta ghi là nối BE thì ta có góc BED bằng 90 độ. Lý do là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính BD. Suy ra BE vuông góc AD tại E. Từ đó ta suy ra tam giác BED vuông tại E. Tiếp theo ta đi chứng minh tứ giác ABHE nội tiếp. Thì ta nhìn hình vẽ ta thấy ngay là điểm E nhìn xuống AB dưới một góc vuông và điểm H ta sẽ chứng minh được nó nhìn xuống AB dưới một góc vuông. Ta có OB bằng OC bằng R, tức là nó cùng bán kính. AB bằng AC vì AB và AC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm A ngoài đường tròn O. Do đó OA là trung trực của BC. OA là trung trực của BC thì ta sẽ suy ra được OA vuông góc với BC tại điểm H và HB bằng HC. Do đó góc AEB bằng góc AHB bằng 90 độ. Nên ta suy ra E và H nằm trên đường tròn đường kính là AB. Vậy tứ giác ABHE nội tiếp đường tròn đường kính là AB. Tiếp theo ta sang câu B là chứng minh OD bình phương bằng OH nhân với OA và góc HDO bằng góc HBE. Và ý thứ nhất là chứng minh OD bình phương bằng OH nhân với OA. Thấy OD bằng OB cùng bằng bán kính R của đường tròn. Do đó lúc này để chứng minh OD bình bằng OH nhân OA thì ta chứng minh rằng OB bình phương bằng OH nhân với OA. Muốn chứng minh OB bình phương bằng OH nhân OA thì chúng ta sẽ tách ra thành cái tỷ lệ thức. OB bình là OB nhân OB, vậy chúng ta xếp OB trên đường chéo thứ nhất. OH và OA ta xếp trên đường chéo thứ hai của tỷ lệ thức. Chọn OB và OH là cạnh của cái tam giác HBO và OAOB là cạnh của cái tam giác BAO. Ta nhận thấy là hai tam giác này có góc BHO và góc ABO nó bằng 90 độ.
Hai góc bằng 90 độ do OA vuông góc BC và do AB vuông góc với OB. Hai tam giác này còn có góc AOB là góc chung. Như vậy chúng ta sẽ đi vào chứng minh OD bình bằng OH nhân OA. Và phần cô viết màu xanh này là phần nháp nha. Ta xét tam giác HBO và tam giác BAO có góc AOB là góc chung. Góc BHO bằng góc ABO bằng 90 độ vì chúng ta đã chứng minh được OA vuông góc BC tại H. Và chúng ta đã vẽ AB vuông góc OB tại B do AB là tiếp tuyến tại B của đường tròn này. Do đó tam giác HBO đồng dạng với tam giác BAO theo trường hợp góc góc. Suy ra các cạnh tương ứng của nó tỷ lệ, tức là OB trên OA bằng OH trên OB. Và từ đây ta sẽ suy ra được OB bình phương bằng OH nhân với OA, mà OD thì bằng OB vì cùng bằng bán kính R. Do đó OD bình bằng OH nhân OA. Đây là điều phải chứng minh ở câu B. Ý thứ nhất. Chúng ta sang ý thứ hai là chứng minh góc HDO bằng góc HBE. Ta đi vào chứng minh góc HDO bằng góc HBE. Thì để chứng minh góc HDO bằng góc HBE, ta chứng minh rằng góc HDO bằng góc OAD và góc OAD bằng góc HBE. Muốn chứng minh góc OAD bằng góc HBE thì chúng ta nhìn thấy góc OAD chính là góc HAE bằng góc HBE. Góc HAE và góc HBE là hai góc nội tiếp cùng chắn cung EH của đường tròn đường kính AB. Ta nhận thấy để chứng minh góc HDO bằng góc OAD thì ta đi chứng minh tam giác HDO đồng dạng với tam giác DAO. Tam giác HDO đồng dạng với tam giác DAO bởi vì nó có góc AOD là góc chung và có tỷ số OD trên OA bằng OH trên OD. Cái tỷ số này có được bởi vì lúc nãy chúng ta đã chứng minh được OD bình phương bằng OH nhân OA. Ta vào chứng minh góc HDO bằng góc HBE như sau. Xét tam giác HDO và tam giác DAO có góc AOD là góc chung, có tỷ số OD trên OA bằng OH trên OD thì OD bình phương bằng OH nhân với OA đã chứng minh ở trên. Nên tam giác HDO đồng dạng tam giác DAO theo trường hợp cạnh góc cạnh. Hai tam giác này đồng dạng thì ta suy ra góc tương ứng bằng nhau, đó chính là góc HDO bằng góc OAD. Mà góc HAE bằng góc HBE vì nó là hai góc nội tiếp cùng chắn cung EH của đường tròn đường kính AB. Hay góc OAD bằng góc HBE bởi vì H thuộc OA và E thuộc AD. Ta đánh số góc HDO bằng góc OAD là điều 1 và góc OAD bằng góc HBE là điều 2. Từ 1 và 2 ta suy ra góc HDO bằng góc HBE thì đây là điều phải chứng minh. Bây giờ chúng ta sang câu C là tính chu vi và diện tích của tam giác DHE theo bán kính R của đường tròn O. Đầu tiên chúng ta đi tính ED trước. Muốn tính ED thì chúng ta đi chứng minh cái tam giác EBD đồng dạng với tam giác BAO và từ đó ta suy ra ba cạnh tương ứng của chúng tỷ lệ. Thế thì hai tam giác này đồng dạng với nhau theo trường hợp góc góc bởi vì nó có một góc vuông và một góc nhọn chung. Như vậy chỗ này chúng ta tí nữa tự chứng minh. Muốn tính được ED chúng ta phải nhờ tỷ số BE trên AB bằng ED trên BD bằng BD trên AD. Tức là dựa vào hai tam giác này đồng dạng với nhau. Trong các tỷ số này chúng ta muốn tính được ED thì chúng ta phải tính được AB, AD và BD. Thì đây nhìn vào hình vẽ ta thấy BD bằng 2R rồi. Như vậy chúng ta phải đi tính AD xem nó bằng bao nhiêu và AB nó bằng bao nhiêu. Thì nhìn vào đây ta thấy tính AB dễ hơn. Chúng ta tính trước. Muốn tính AB chúng ta dựa vào tam giác vuông BAO và biết độ dài cạnh của nó là BO bằng R và AO bằng 2R. Do đó từ đó chúng ta tính được AB. Để tính AD ta dựa vào tam giác ABD vuông tại B. BD bằng 2R biết rồi. Còn AB thì tính trước. Do đó chúng ta sẽ tính được AD. Vậy đầu tiên chúng ta sẽ đi vào tính ED trước nhé. Bây giờ chúng ta đi tính AB trước. Muốn tính AB ta dựa vào tam giác BAO vuông tại B. Nên AB bình cộng với BO bình bằng AO bình theo định lý Pythagore. Hay AB bình cộng với BO là R bình bằng AO bình là 2R bình. Từ đây ta suy ra AB bình 2R tất cả bình là 4R bình trừ đi R bình thì còn 3R bình.
nên AB bằng R nhân với căn 3, bởi vì AB lớn hơn 0. Tiếp theo chúng ta đi tính AD dựa vào tam giác ABD. Tam giác ABD vuông tại B, nên AD bình phương bằng AB bình cộng với BD bình, cũng theo định lý Pythagore. Nên suy ra AD bình phương bằng AB bình chúng ta vừa tính bên trên đó là 3R bình, BD bình chính là 2R tất cả bình. 2R tất cả bình là 4R bình cộng 3R bình, nó ra 7R bình. Nên suy ra AD bằng căn bậc 2 của 7R bình. R bình ra ngoài dấu căn là R, còn lại là căn 7, bởi vì AD lớn hơn 0. Chúng ta tính được AD bằng R căn 7. Sau khi tính xong AB và AD, chúng ta chứng minh tam giác EBD đồng dạng tam giác BAD. Tam giác EBD và tam giác BAD có góc BAD và góc ABD là góc vuông và góc ADB là góc chung, nên tam giác EBD đồng dạng tam giác BAD theo trường hợp góc góc. Từ đây ta suy ra tỷ số các cạnh tương ứng bằng nhau, tức là BE trên AB bằng ED trên BD bằng BD trên AD. Ta thay số thì được là BE trên R căn 3 bằng ED trên 2R bằng 2R trên R căn 7. Từ đây ta suy ra ED bằng 2R nhân 2R trên R căn 7. Ta thực hiện rút gọn và trục căn thử ở mẫu thì được 4 căn 7 nhân R trên 7. Tiếp theo chúng ta sẽ đi phân tích để tìm cách tính EH và DH. HD thì nằm trên cạnh tam giác HBD, còn HE thì nằm trên cạnh tam giác HEB. Vậy nếu hai tam giác này đồng dạng thì chúng ta sẽ sử dụng cái số liệu của nó để tính toán. Tam giác DBH đồng dạng với tam giác BEH, ta cần có góc B1 bằng góc E1 và góc D1 bằng góc B2. Góc D1 bằng góc B2 thì đã chứng minh ở câu trên. Như vậy ta đi chứng minh góc B1 bằng góc E1. Chỉnh lại cho cô góc A1 chính là góc BAO trong hình vẽ nhé. Lát nữa phần chứng minh thì có chỉnh rồi nhưng chỗ này chưa chỉnh. Góc B1 bằng góc E1 bởi vì góc B1 bằng góc A1 và góc A1 lại bằng góc E1. Vì chúng cùng phụ với góc ABH, còn góc A1 bằng góc E1 bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung EH của đường tròn đường kính AB. Sử dụng tỷ số DB trên BE bằng BH trên EH bằng DH trên BH thì chúng ta cần phải biết DB, BE và BH. DB bằng 2R biết rồi. BE thì chúng ta sẽ dựa vào ý trên chứng minh cái tam giác EBD đồng dạng tam giác BAD để chúng ta suy ra được BE. Còn BH thì chúng ta sẽ dựa vào cái tam giác ABO, nó vuông tại B và có BH là đường cao, chúng ta sẽ tính được. Như vậy từ kết quả phần tam giác EBD đồng dạng tam giác BAD thì ta còn suy ra được BE sẽ bằng R căn 3 nhân với 2R trên R căn 7. Chúng ta thực hiện rút gọn R và trục căn 7 ở mẫu đi thì ta được là BE bằng 2 căn 21 nhân với R trên 7. Để tính BH ta dựa vào tam giác vuông ABO vuông tại B, có BH là đường cao. Từ đây ta suy ra hai lần diện tích tam giác ABO bằng, thứ nhất là bằng AB nhân với BO và còn bằng AO nhân với BH. Bởi vì diện tích thì bằng tích hai đoạn này chia cho 2. Ở đây chúng ta thực hiện nhân hai vế lên với 2 để cho bớt cái mẫu bằng 2, nó dễ làm. Suy ra BH bằng AB nhân BO chia cho AO. Thay số ta được R căn 3 nhân R trên 2R. Thực hiện rút gọn ta được căn 3R trên 2. Vậy BH bằng căn 3 trên 2 nhân với R. Để chứng minh hai tam giác DBH đồng dạng với tam giác BEH thì ta đi chuẩn bị chứng minh hai góc B1 bằng E1 trước rồi sẽ vào xét tam giác. Cô điều chỉnh lại cái góc A1 lúc nãy đánh nhầm nhé. Như vậy ta có góc B1 cộng góc HBA bằng 90 độ. Do OB vuông góc AB tại B và góc A1 cộng góc HBA bằng 90 độ do tam giác HAB vuông tại H. Ta suy ra góc B1 bằng góc A1. Ta lại có góc A1 bằng góc E1 bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BH của đường tròn đường kính AB. Nên góc B1 bằng góc E1 bởi vì nó cùng bằng góc A1. Do đó cái tam giác DBH đồng dạng với tam giác BEH theo trường hợp góc góc. Bởi vì góc B1 bằng góc E1 ta vừa chứng minh, còn góc D1 bằng góc B2 là chứng minh trong phần bài tập trên. Suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ đó là suy ra DB trên BE bằng BH trên EH và bằng DH trên BH. Thay số DB bằng 2R,
BE bằng 2 căn 21 R trên 7. BH bằng căn 3 trên 2 R. Chúng ta dùng tính chất của tỷ lệ thức để tính EH và DH. Như vậy EH bằng 2 căn 21 R trên 7 nhân với căn 3 trên 2 R. Tất cả trên 2 R. Thực hiện tính toán thì chúng ta được là bằng 3 căn 7 trên 14 nhân với R. Tương tự như vậy tính DH bằng 2R nhân căn 3 trên 2R. Dưới mẫu là 2 căn 21 R trên 7. Và từ đây chúng ta cũng thực hiện phép tính thì nó được là R căn 7 trên 2. Sau khi tính được độ dài ba cạnh của tam giác DHE thì chúng ta tính chu vi của tam giác là ED cộng EH cộng DH bằng 4 căn 7R trên 7 cộng 3 căn 7R trên 14 và cộng với R căn 7 trên 2. Hiện quy đồng mẫu chung là 14 thì được 8 căn 7R cộng 3 căn 7R cộng 7 căn 7R trên 14 thì bằng 18 căn 7R trên 14, và thực hiện rút gọn chia cả tử cả mẫu cho 2 thì ta được là 9 căn 7R trên 7. Ta đi tính diện tích tam giác DHE. Vẽ đường HI vuông góc với ED tại điểm Y. Thì HI nó chính là đường cao của tam giác HED. Vậy diện tích tam giác DHE nó bằng 1/2 ED nhân HI. ED ở trên ta đã tính được bằng 4 căn 7R trên 7. Như vậy lúc này chúng ta đi tính tiếp HI nữa. Để tính HI ta dựa vào tam giác IHE vuông tại Y. Thì tính HI là một cạnh của góc vuông thì bằng cạnh huyền EH nhân với sin góc đối chính là góc IEH. Lúc này EH thì chúng ta đã tính được rồi bằng 3 căn 7R trên 14. Do đó chúng ta đi tính góc IEH xem nó là bao nhiêu. Để tính góc IEH thì ta thấy góc IEH bằng góc ABH và góc ABH thì bằng góc AOB. Góc IEH bằng góc ABH bởi vì hai góc này cùng bù với góc AEH. Góc IEH cộng góc AEH bằng 180 độ vì 3 điểm AEI thẳng hàng. Còn góc ABH cộng với góc AEH bằng 180 độ bởi vì cái tứ giác ABHE nội tiếp. Góc ABH bằng góc AOB bởi vì hai góc này cùng phụ với góc B1, tức là tổng của nó với góc B1 bằng 90 độ. Góc AOB cộng góc B1 bằng 90 độ bởi vì cái tam giác HBO nó vuông tại H thì hai góc nhọn phụ nhau. Tiếp theo ta đi tính góc AOB thì góc AOB nằm trong tam giác vuông BAO vuông tại B. Và lúc này ba cạnh của tam giác biết rồi cho nên chúng ta tính được cái góc O1 chính là góc AOB đó. Chúng ta dựa vào định nghĩa tỷ số lượng giác của góc nhọn là tính cốt góc OAB. Nó bằng OB trên OA mà OB là R, OA là 2R, do đó nó bằng 1/2. Thì từ đó chúng ta sẽ tính được ra góc AOB là 60 độ. Đi vào trình bày cái cách tính diện tích tam giác DHE. Ta vẽ HI vuông góc ED tại Y để chúng ta đi tính được cái đoạn IH, sau đó tính diện tích tam giác này. Dựa vào sơ đồ phân tích vừa rồi ta đi tính góc AOB trước. Có cái tam giác BAO nó vuông tại B, tính cốt góc O1 chính bằng OB trên OA. Tính cốt lấy cạnh kề chia cạnh huyền. Như vậy bằng R trên 2R bằng 1/2. Đây ta suy ra góc O1 bằng 60 độ. Hay góc AOB bằng 60 độ. Ký hiệu là điều 1. Ta đi chứng minh góc IEH bằng góc ABH. Như vậy ta có góc IEH cộng góc AEH bằng 180 độ vì 3 điểm AEI là thẳng hàng, nó nằm trên đường AD. Cái thứ hai là góc ABH cộng góc AEH bằng 180 độ bởi vì cái tứ giác ABHE nội tiếp đường tròn là đường kính AB. Nên góc IEH bằng góc ABH và điều này chúng ta ký hiệu là điều 2. Ta lại có góc ABH cộng góc B1 thì nó chính là góc ABO và góc này là 90 độ. Đây là góc AOB cộng với góc B1 bằng 90 độ do cái tam giác HBO nó vuông tại H và tam giác này vuông là do BC vuông góc AO, chúng ta đã chứng minh nó là đường trung trực của BC. Nên góc ABH bằng góc AOB. Điều này chúng ta gọi là điều số 3. Như vậy từ 1, 2 và 3 ta suy ra góc IEH bằng 60 độ. Tam giác IEH vuông tại H nên HI sẽ bằng EH nhân với sin của góc IEH. Ta thay số và tính thì được HI bằng 3 căn 7R trên 14 nhân với sin 60 độ. Tức là bằng 3 căn 7R trên 14 nhân với sin 60 độ là căn 3 trên 2. Thực hiện phép tính này thì ta được là 3 căn 21R trên 28. Diện tích tam giác HED bằng 1/2 ED nhân với HI. Vậy bằng 1/2 4 căn 7 nhân R trên 7 nhân với HI là 3 căn 21R trên 28. Thực hiện phép tính và rút gọn thì ta được là 3 căn 3R bình trên 14. Vậy diện tích tam giác HED là 3 căn 3 nhân R bình trên 14.
đơn vị diện tích. Bài hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.